Hôm nọ cô ta về đây nói bảo là cô ta có thai đấy, và đấy là con của anh ấy. Bây giờ anh tính giải quyết như thế nào? Thì anh cũng muốn rút đơn kiện để cô ta thì cô ấy về nhà cô ấy ở thôi. Anh mà thả cô ta ra thì chắc chắn là cô ta sẽ đòi về đây mà ở với anh. Chẳng nhẽ anh lại muốn em sống chung với cô gái đấy à? Thì ở trong đấy thì nó cũng không tốt cho phụ nữ mang thai ấy, nên là anh sợ ảnh hưởng đến đứa bé đấy. Em không đồng ý đâu. Hay là anh cũng có tình cảm với cô ta? Từ nãy đến giờ anh ấy cứ quên con, bảo là đi thả cô gái kia ra đấy. Con thấy bực quá, con không chịu được. Thì anh cũng chỉ muốn tốt cho đứa bé đấy thôi. Đấy, thời gian con đi học thì bố ở nhà bố thấy vắng vắng, nên thời gian bây giờ ấy, con là trở về thì bố lại thấy vui. Vâng, thì con đi thì mỗi bố với vợ con ở nhà thì cũng vắng nhà mà. Đấy. Đến một thời gian con đi học ấy là đến bây giờ là đấy, giờ ấy không biết là con đi đâu. Ông hai bố con tìm suốt một thời gian sau là vừa về sau mới tìm được thấy. Con dâu mới bảo thấy con đi theo một đứa con gái ấy, ở đâu ấy, thì bây giờ thì mới tìm thấy được. Mà bố sau mọi chuyện con chả nhớ gì bố nhỉ? Thế gặp mọi chuyện xảy ra như thế nào con còn không biết đấy, con chỉ nhớ đến cái đoạn mà con đi học thôi, chứ còn mọi chuyện về sau con chả nhớ gì nữa. Thế con cũng nhớ là bố cũng đi hỏi con cũng bảo con cũng biết bố. Lúc con dâu đi tìm thấy xong bắt đầu bố mới cũng đi theo con dâu đi hỏi con bảo không biết bố, là không biết là cái đứa kia nó làm kiểu nào. Yeah. Mà sao mà chuyện lại xảy ra như thế được đấy. Xong về sau bây giờ mới bố cũng đi tìm người về giải, nhưng mà giải cũng không được. Cuối cùng bố mới đề nghị mấy bố con với con dâu mới đi đề nghị công an, xong mới đi truy lùng để mà bắt. Con cũng chả nhớ gì hết đấy. Cái lúc con chỉ nhớ lúc mà con tự dưng con thấy tỉnh về, con nhìn thấy con ở nhà, mà ở nhà có cả công an nữa, con cũng chả hiểu gì luôn. Thế công an bắt xong là cái đứa kia, xong là bố mới đi dắt con về nhà. Xong về hỏi con bảo không biết cả bố. Mà đứa con gái đấy sao có thể làm những chuyện đấy bố nhỉ? Con biết ngày xưa con quen cô ấy thì con cũng thấy cô ấy cũng hiền lành mà. Thế thì đứa đấy ngày xưa con cũng biết đâu ạ? Thì ngày xưa con cũng quen mà, có quen cô ấy, nhưng mà con không ngờ là cô ấy lại là người như thế. Đấy, làm một thời gian rồi cho bố với con dâu vất vả tìm kiếm suốt. Vì sao tôi tìm mãi không thấy, xong mới lại bảo con hàng nữa một tìm kiếm. Con hàng cũng mở điện đi các nơi rồi, ở dưới bản về dưới thành phố nó cũng điện thủ tìm cũng bảo không thấy. Như thế thì con đi thời gian thế thì lại làm khổ bố với vợ con. Xong là về sau bắt đầu mới thấy. Xong là đấy, bây giờ con còn nhớ lại không? Con có nhớ gì đâu bố, con chỉ nhớ những đoạn mà con nhớ là con đi học, xong rồi những đoạn về sau ấy, con chả nhớ gì nữa. Thế thì là cái đứa kia là cũng biết con gái kia cũng biết nó làm kiểu nào thì cho con quên hết cả bố cả con dâu. Đấy, bây giờ con về đến nhà thì cả nhà bố thấy vui rồi.
tức là bố cũng lo và con dâu cũng lo, cũng không ăn không ngủ được. Mà bố, vợ con sao ngồi đấy suy nghĩ chuyện gì ấy nhỉ? Hay là nghĩ về chuyện của con? Không biết được. Cũng thấy đứa con dâu ngồi bên kia cũng thấy buồn buồn. Thế thì con đi sang bên đấy hỏi con dâu xem. Vâng, tí nữa con đi hỏi. Mà hôm nay sao họ cuốc gì ở trên hả bố? Anh em người ta cuốc cái nền nhà ở trên đấy, cái máy cuốc nó đang cuốc kêu ầm. Mày thảo nào con thấy ồn ồn. Thôi bố ngồi đây bác nhé, con đi xem vợ con nào đó. Vâng, thế con đi hỏi con dâu xem thế nào nó buồn thì có chuyện gì. Vậy sao em ngồi đây thấy buồn đấy? Em đang nghĩ về cái chuyện của anh ấy. Bây giờ thì anh về rồi, cả nhà mình vui rồi, nên mà anh lại xảy ra chuyện với cô gái kia. Gọi cô gái kia về đây nói như thế thì em cứ suy nghĩ mãi. Mà thôi em ạ, cũng suy nghĩ thôi. Thì mọi chuyện xảy ra thì anh cũng không biết gì cả. Nếu mà anh biết thì mọi chuyện đã không như thế rồi. Mà cái chuyện cô gái đấy nói liệu có đúng sự thật không em? Thì hôm qua thì anh cũng định hỏi em nhưng mà anh cũng thấy em buồn buồn nên là anh cũng không hỏi. Thì mọi chuyện xảy ra thế nào ấy thì em nói cho anh, thì cho anh nghe xem nào. Chứ anh cũng chả biết chuyện gì xảy ra hết á. Thì cô gái kia đã về nói rồi, nhưng mà anh cái thời gian mà anh ở với cô gái kia anh không nhớ gì à? Anh có nhớ gì đâu, anh chỉ nhớ một đoạn là anh đi học thế thôi, xong là bây giờ tự dưng về lại thấy anh ở nhà. Còn cái đoạn đấy, cái đoạn sau nữa anh có nhớ gì nữa đâu. Nên là mọi chuyện đấy xảy ra thế nào thì anh cũng không biết gì hết á. Nên là em kể cho anh nghe xem nào. Thì cái đợt trước anh về thăm nhà ấy, xong là anh đi học thì được 1-2 hôm thì em cũng tưởng là anh ở dưới trường kia học rồi, nhưng mà nhà trường bảo là không thấy anh ở dưới kia, nên là gia đình cũng đi tìm ấy, em với bố đi tìm khắp nơi không thấy anh, còn báo công an hộ tìm cũng không thấy, xong mãi về sau mới thấy anh, tìm thấy anh, công an bảo thấy anh ở với cô gái kia đấy. Trước kia thì không phải là ở mỗi cái nhà ở trên kia đâu, mà ở một cái nhà xa ở dưới kia kìa. Sao Em còn đi đến tận nơi để hỏi anh, nhưng mà anh lúc đấy thì anh không biết em đâu. Hỏi anh, em bảo anh về nhà với em về nhà, anh cũng không về, anh ở đấy với cô gái kia. Đó là bị phát hiện, cô gái kia lại dẫn anh đi ở một căn nhà khác. Thì công an cũng đi tìm thấy thì về cũng bàn với em với lại bố, thì bảo em bây giờ cải trang đi vào đấy để ở. Em cũng đã cải trang xong là đi vào đấy ở để giúp cô gái kia là bạn của anh đấy, để giúp cô gái kia làm việc. Thì cũng quay được video bằng chứng, xong là nộp cho công an. Công an mới bắt cô gái kia đi, xong là mới thả anh về đấy. Đưa anh về thì anh lúc đấy anh cũng cảm chắc là anh cũng không nhớ cái đoạn đấy đâu. thì anh cũng có nhớ gì đâu, nếu mà anh nhớ thì mọi chuyện đã không xảy ra như thế rồi. Anh chỉ nhớ là trước anh đi học, lúc anh lên xe thì đứa kia bảo là xuống nói chuyện với anh một lúc, xong là từ lúc đấy đi là anh không nhớ gì nữa rồi. Mà không ngờ là mọi chuyện lại xảy ra như thế. Chuyện xảy ra thì dài đấy, em cũng nói cho anh nghe đó, nhưng mà em cũng không kể được chi tiết cho anh nghe đâu. Em với bố đã ở nhà vất vả để tìm anh rất là nhiều chỗ nhưng mà không thấy. Em cũng không biết là anh lại quen cô gái đấy. Thì cô gái kia thì lúc đầu thì còn về nhà mình để thăm dò cơ, còn về hỏi này hỏi kia, bảo là đi lấy thảo dược cái gì cơ. Nhưng mà lúc đấy thì bọn em không biết là cô gái kia ở với anh đâu, mãi về sau mới biết. Nhưng mà nhìn mặt cô ấy thì cũng hiền lành, mà sao lại có thể làm ra mấy cái chuyện xấu như thế này. Mà anh với cô gái đấy thân thiết lắm mà lại nói chuyện với cô ta mà để cho cô ta
làm cho anh trở nên như thế? Thì ngày xưa thì anh cũng có quen cô ấy một thời gian, xong là về sau thì anh đi làm ấy, xong anh mới gặp em, xong anh mới cưới em ấy. Xong từ đấy trở đi anh cũng có gặp cô gái đấy nữa đâu. Là đến vừa rồi ấy, cái thời điểm mà anh bảo đi học ấy thì tự dưng lại gặp cô đấy ở ngoài đường ấy, nên là có nói chuyện một chút thôi. Không ngờ là bây giờ lại xảy ra nhiều chuyện như thế. Hay là trước kia cô gái đấy thích anh hay là có tình cảm với anh à? Anh không biết hay là anh từ chối cô ấy nên là cô ấy mới làm như thế với anh? Thì trước đấy thì cô ấy cũng có tình cảm với anh, nhưng mà anh không thích cô ấy, nên là cô ấy cứ đeo bám anh. Không mà về sau là anh thấy rắc rối quá nên là anh mới đi làm ấy. Nên là chắc bây giờ cô ấy gặp anh nên là cô ấy muốn quay lại với anh thế thôi. Nên là anh cho trước khi anh lẩn tránh quá cô ấy không gặp, nên là giờ cô ấy mới suy nghĩ những điều đột ngột như thế. Thế thì em biết rồi, lý do tại sao cô ấy làm như thế với anh. Thì có thể là trước kia cô ấy thích anh, nhưng mà anh lại không thích cô ấy, nên là cô ấy đâm ra cô ấy hận anh nên mới làm như thế với anh ấy. Thì cô ấy muốn anh làm chồng cô ấy nên là cô ấy làm ra mấy cái chuyện như thế. Thì cô ấy cứ ngày xưa cô ấy cứ đeo bám anh nên là anh không chịu được, nên là anh mới bỏ đi làm. Mà không ngờ bây giờ cô ấy lại thành người như thế. Thế hay là cái lúc anh gặp cô ấy ở trên xe ấy, thì chắc là cô ấy không biết là anh có vợ nên là mới làm như thế với anh, để khiến cho anh quay lại với cô ấy không? Phải thế đâu em ạ. Thì cái lúc đấy thì lúc chuẩn bị lên xe thì anh cũng nói chuyện với cô ấy rõ ràng rồi. Thì anh bảo là anh cũng có vợ rồi, có gia đình rồi, nên là chắc cô ấy cũng biết rõ về mình ấy. Thì anh cũng kể mà, thì chắc cô ấy cũng biết về nhà mình nên cô ấy mới đến chứ. Không thì làm sao mà cô ấy biết nhà mình để mà đến thăm dò. Ừ, chắc thế thật. Nhưng mà nhìn mặt cô ấy rất là hiền lành, phúc hậu, mà không ngờ cô ấy lại làm ra chuyện xấu như thế này. Ngày xưa cô ấy có như thế đâu, mà bây giờ lại thay đổi nhiều như thế, anh cũng không ngờ đấy. Đứa con dâu nó buồn buồn, xong bảo đứa con sang hỏi thì bảo là đứa con dâu nó buồn cái đứa kia, để nghe tin mà mang thai. Và đứa con dâu nó nghĩ cái chuyện đấy, cho nên mới thấy buồn. Chuyện đấy chắc không sao đâu, chắc cũng không phải. Cái đứa kia, con gái kia nó lừa dối, nó nói thế chứ. Cho nó báo công an, nó không nói thế được. Nếu bây giờ thì cái đứa con gái kia bảo có thai đấy, thì phải đứa cháu của mình thì cũng không biết thế nào mình nhận, thì tí lại con dâu lại bảo thế nọ thế kia. Nếu mình không nhận thì nó lại bằng cháu của mình. Nhưng thì nếu phải thật đấy, xét nghiệm đúng thật, phải thật đấy, thì là mình cũng phải nhận được. Nhận cháu mình thôi, biết làm thế nào. Hôm nọ cô ta về đây nói bảo là cô ta có thai đấy, bảo đấy là con của anh ấy. Bây giờ anh tính giải quyết như thế nào? Thì mọi chuyện có phải sự thật không? Thì trước em đi ở kia thì với anh thì em biết mà, anh chỉ ăn ngủ với cô gái kia suốt thôi. Thì trong thời gian đấy thì bây giờ hôm nọ công an cũng đưa đi khám bác sĩ rồi, bảo là có thai rồi. Thì cái thời gian anh ở đấy thì rất là trùng khớp với thời gian cô gái đấy mang thai. Nhưng mà mọi chuyện xảy ra như thế thì anh cũng không biết làm thế nào nữa. Anh cũng có biết là cô ấy, anh ở với cô ấy thời điểm đấy anh cũng có nhớ gì nữa đâu. Thì ra em đang nghĩ về chuyện cô ấy mang thai à? Thì em không nghĩ sao được, em là vợ của anh cơ mà. Bây giờ tự nhiên lại
có một cô gái khác về bảo là có con với anh thì em không nghĩ sao được. Em mà sao mà chịu nổi. Dù gì thì em cũng là vợ anh cơ mà. Thì mọi chuyện anh cũng nghĩ không ra gì hết, mà anh cũng không biết là cô ấy mang thai đấy có phải con của anh không. Thì em cũng không muốn tin vào chuyện này đâu. Nhưng mà tận mắt em nhìn thấy anh trong lúc em đi ở đấy thì thấy anh ăn ngủ với cô ta suốt. Bây giờ mọi chứng cứ thì đều hướng về anh ấy. Bây giờ em đang suy nghĩ là không biết là phải giải quyết chuyện này như thế nào nữa. Thôi em ạ, mọi chuyện thì cứ để anh điều tra xem thế nào đã. Thế hai vợ chồng con nói chuyện gì mà nghĩ chuyện gì mà thấy buồn bã thế? Mà bố ạ, cái chuyện mà cô gái kia ấy bảo mang thai thì không biết là có phải sự thật không bố nhỉ? Thế con hỏi bố cũng không biết đâu. Thì cái lúc đấy cái đứa con gái đấy thì nó làm kiểu nào thì lúc đấy bố đứa hỏi con thì không biết bố. Thì thế con mới bảo con cũng không biết gì về hết á. Bây giờ một chuyện xảy ra như thế thì con cũng không biết tính thế nào được ấy. Mà ông công an kia đưa đi xét nghiệm chưa? Con cũng không biết bố ạ, chắc giờ cũng phải chờ xem thế nào đã. Chứ giờ không biết là có phải sự thật như thế không. Nhưng mà không biết có phải sự thật như có thai thế không? Nhưng mà thời gian đấy thì con cũng ở với cô gái đấy suốt đấy. Mà mọi người cứ nói là con ở với cô gái đấy mà con cũng chả biết gì hết á bố ạ. Thế bố mới bảo con là không biết, nhưng mà bây giờ đứa con gái đấy thì là bảo có thai thì bây giờ thế làm thế nào được? Mà bây giờ con không ngờ mọi chuyện này xảy ra như thế. Thế bố cũng tính như thế, đang yên đang lành. Mấy bố con cả con dâu nó đang yên đang lành, nó lại chuyện nó lại xảy ra thế nọ thế kia. Bây giờ bố cũng khó nghĩ lắm đấy. Con cũng không ngờ là cô gái kia nó lại làm nhiều điều như thế đấy. Mà những chuyện như thế thì con cũng chẳng nhớ gì cả. Vâng, đứa con gái kia không biết nó làm phương pháp kiểu gì. Nhưng mà bố cũng tìm hai thầy về giải rồi. Giải thì là giải không được. Thế là đến thầy thứ hai nó bảo ấy phải thì đi bảo cái đứa con gái ấy thì nó mới giải được. Thế thầy thứ hai nó lại như thế. Mà sao cô gái đấy ngày xưa con gặp cũng hiền mà sao lại đi học những cái chuyện việc như làm như thế nhỉ? Thế bố mới bảo không biết sao nó lại đi học cái chuyện nó linh tinh như thế. Bố có biết đâu. Cái hôm nó bảo đi nhặt thảo dược nó còn về đây. Hóa ra thì nó lại đưa con đi ở với cái đứa con gái đưa đi ở rồi. Xong nó bảo đi nhặt thảo dược. Xong là vợ ngã đau chân kia con dâu đưa vào đây. Xong rồi hóa ra nó về điều tra rồi. Nó biết nhà hai bố con ở đây nó về điều tra rồi. Vâng, thì cái lúc mà lên xe thì cô ấy có hỏi thì chuyện gia đình mình ấy thì con cũng kể cho cô ấy biết, nên là chắc là cô ấy cũng mới biết rõ về nhà mình như thế, nên là cô ấy mới ở với con mà cô ấy mới điều tra như thế thôi. Đấy. Thì xem phản ứng của bố với vợ con thế nào. Nhưng mà bố với đứa con dâu có biết có nghi ngờ đến đâu. Xong về một thời gian sau bắt đầu đứa con dâu mới tìm đi tìm lại, xong rồi mới thấy ở cái lán đấy, cái nhà đấy. Nhà đấy là lúc đấy sau con dâu nó là kiểu nào nó lổ sao. Đứa con gái đấy thì lại đưa con lại đi sang nhà khác ở cái chỗ vắng vắng chứ.
mà bố đi đón về đấy tôi thấy nó vắng người lắm, mỗi một cái nhà ở đấy thôi. Mà nếu đấy thực sự là con của anh Từ thì không biết là anh ấy sẽ quyết định thế nào nữa. Bây giờ nghĩ cũng không biết là giải quyết như thế nào. Thế thì buồn đâu vì nó sao nó lại buồn như thế hả con? Vâng, thì cũng vì chuyện cô gái đấy bố ạ. Đấy, vợ chồng con cũng nói qua tí nên là chắc cô ấy đang buồn chuyện đấy thôi. Thì những cái con dâu nó cái chuyện đấy sao nó buồn. Bởi vì con không nói chuyện riêng cho con dâu một tí, thì nó đỡ buồn. Thôi bố ạ, cứ để cho vợ con ngồi đấy suy nghĩ đi. Không con đi ra đấy thì khiến cô ấy lại buồn thêm thôi. Cái rau này lâu không hái, giờ có phần nó leo dài, nó còn già nữa. Bây giờ mình cắt đi, cắt về ăn thò để nó mai nó mọc thêm cái mới. Còn để đây nó cũng leo dài ra, leo lắm không được hái thì nó ăn, để nó mọc đẹp rồi đấy.
tôm. Cũng được nhiều đấy nhỉ. Dạ. Cá nhiều lắm. Đồ Còn này to nữa. to này. Ui. Ôi, được cả con chi lại. Cá này ao này nhiều cá đấy bố. Mà từ hôm nọ con đi đến bây giờ là bố có được quang nữa. Ở nhà cũng không quang nữa. Con ạ, chọn lấy mấy con to để ăn thôi. Mấy con bé thì con lại lấy đi thả để mai nó lại to lên. Vâng bố ạ. Cái con chọn đấy. Đấy, thì con chọn này. Con ạ, chọn con to thì bỏ đây để cho nó ngon. Gai nhiều, gai nhiều lắm bố ạ. Cá đồ phi nhiều thì phải gai nhiều. Mà cá công nhận to nhanh thế bố. Bằng hơn bàn tay rồi. Đấy. Lâu lắm rồi, ở nhà cũng không bán được. Còn mấy con bé này con đi thả bố nhá. Vâng, con lấy những con bé thì đi thả. Còn nếu con sợ không bắt được ấy, nên là con cứ lấy hết về, nếu mà không bắt được thì mình ăn hết được. Con này là đủ ăn được đấy. Con ạ. Thế nên con đi thả đấy. Nhưng cá cũng nhìn to thật, béo thật đấy. Cá nhìn đây cũng to béo. Mà cô gái kia mang thai con của mình thật thì hay là mình điều hỏi vợ xem kiểu vợ có cho mình rút tân không chịu không, chứ bây giờ mới làm việc từ nãy giờ mình cứ suy nghĩ về chuyện này suốt không làm gì được. Giờ chắc cứ đi hỏi vợ xem thế nào, ý kiến của vợ. Em đang nhà to cũng được khá nhiều đấy em ạ, được mấy con to lắm, mấy con bé anh đi thả rồi. Lấy mấy con đủ ăn rồi về anh ạ. Em nhà to thì anh đi cất những cái to đẹp lắm. Lâu lắm rồi không hái, như là nó mọc nó còn có phần nó còn dài.
chảo này nó cũng ngon. Cũng nhận rau này kẹt thế. Món này anh thích nhặt về nấu canh để ăn với cơm. Mà em ạ, anh có chuyện này không biết là có nên nói với em không. Có chuyện gì thì anh nói cho nào. Thì anh cứ suy nghĩ mãi về cái chuyện mà cô gái đấy. Thì hỏi xem em tính thế nào. Em nghĩ mãi em cũng chẳng biết là giải quyết như thế nào đâu. Bây giờ xem anh nghĩ xem giải quyết như thế nào thôi, chứ em nghĩ từ hôm qua đến giờ em nghĩ mãi chẳng biết làm thế nào. Thì anh cũng suy nghĩ suốt rồi. Thì dù gì thì bây giờ thì cô gái đấy cũng mang thai rồi. Thì anh cũng muốn hỏi em xem ý kiến của em thế nào. Em bây giờ thì em biết đưa ra ý kiến như thế nào được. Đấy là do anh chứ, do anh quyết định thôi. Mà em cứ nghĩ là hay là anh, nếu mà đấy đúng là con của anh thật thì chắc là mình phải chu cấp tiền hàng tháng để cô gái kia nuôi con thôi. Chứ bây giờ biết làm thế nào. Mà bây giờ thì cô gái đấy thì cũng còn đang ở trong trại nữa. Thì anh cũng suy nghĩ không biết là nên định hỏi em xem liệu mình có thể rút đơn kiện được không. Rút đơn kiện á? Ừ. Thì cô ấy cũng đang mang thai nên là anh cũng Cô ta có muốn tội rút thì đơn phải kiện để... ở trong trại chứ. Nhưng mà cô ấy đang mang thai như thế thì ở trong đấy thì cũng môi trường cũng không sạch sẽ nữa. Nên là anh muốn hỏi ý kiến em xem thế nào. Bây giờ anh muốn rút đơn kiện và đưa cô gái về nhà đây để chăm sóc à? Không phải như thế đâu em ạ. Thì anh cũng muốn rút đơn kiện để cô ấy về nhà cô ấy ở thôi. Để xem bên công an giải quyết thế nào. Em không đồng ý đâu. Cô ta đã làm bao nhiêu chuyện xấu xa thế này. Bây giờ anh lại bảo là rút đơn kiện để cho cô ta về nhà. Có biết là trong thời gian anh ở với cô ta em với bố vất vả thế nào không? Thì anh cũng biết là em cũng vất vả. Nhưng mà anh cũng không muốn là cô ấy đang mang thai mà lại ở trong đấy như thế. Nên là anh mới hỏi em xem thế nào. Hay Liệu là mình có thể rút đơn kiện được không? em không đồng ý đâu. Hay là anh cũng có tình cảm với cô ta, nên là lấy cớ này như thế này để đùa em. Không biết nói như thế nào với em nên là bày ra như thế này để dễ nói với em hơn. Thì đâu, không phải như em nghĩ đâu. Anh làm gì có tình cảm gì với cô ấy đâu. Thế anh còn bảo là rút đơn kiện làm gì? Thì anh cũng chỉ muốn nghĩ cho đứa bé đấy thôi. Chứ trẻ con thì làm gì có tội gì đâu em. Chứ anh cũng có tình cảm gì với cô ấy đâu. Thì em biết là đứa bé đấy không có tội, nhưng mà em không đồng ý để thả cô ta ra đâu. Vì với cái tính cách của cô ta nhé, anh mà thả cô ta ra thì chắc chắn là cô ta sẽ đòi về đây mà ở với anh. Chẳng nhẽ anh lại muốn em sống chung với cô gái đấy à? Hàng ngày để nhìn anh chăm sóc cô ta à? Em không làm được đâu. Thì mình rút đơn về để cho mẹ nó đưa đấy về, khác về ở nhà cô ấy đâu, cô ấy thôi. Chứ anh cũng làm gì có tình cảm với cô đấy đâu, cô gái đấy đâu. Anh chỉ muốn tốt cho đứa bé đấy thôi. Chứ anh cũng... Cho cô ta ở trong đấy cũng có sao đâu. Thì... Ngày nào cũng ngồi không đấy thôi mà. Có làm sao đâu mà phải rút đơn để mà thả cô ta ra ngoài. Thì ở trong đấy thì nó cũng không tốt cho phụ nữ mang thai ấy. Nên là anh sợ ảnh hưởng đến đứa bé đấy. Em không đồng ý để thả cô ta ra đâu. Bây giờ thì cứ giam cô ta ở đấy đi. Thì hàng tháng em sẽ lên thăm hỏi cô ta. Nếu mà cô ta cần thứ gì, ăn uống hoa quả gì thì em sẽ mua lên cho. Sẽ chu cấp cho cô ta đầy đủ, nên là anh cần phải lo. Không cần phải nói bảo là thả cô ta ra đâu. Em không đồng ý đâu. Thì em cũng phải nghĩ cho đứa bé chứ.
Nghĩ cho đứa bé thì nghĩ chứ. Trước đây cô ta đã làm mấy cái việc rất là xấu xa để cho em vất vả như thế nào. Thì anh biết là Bây giờ em nghĩ đến mấy cái chuyện ngày xưa cô ta làm, trước kia cô ta làm, bây giờ em không đồng ý thả cô ta ra đâu. Em nhất quyết là em không đồng ý đâu. thì anh Anh biết làm là cách nào thì làm. trước kia thì em cũng vất vả vì anh, nhưng mà anh cũng chỉ mong là em hãy suy nghĩ lại vì chuyện đấy thôi, vì tốt, anh cũng chỉ muốn tốt cho đứa bé thôi, nên là em cứ suy nghĩ đi. Anh muốn giải quyết thế nào thì giải quyết. Chứ em không đồng ý để mà thả cô ta ra ngoài đâu. Trước đây cô ta đã gây ra rất là nhiều rắc rối cho gia đình mình. Anh bây giờ với tính cách của cô ta, anh thả cô ta ra, biết đâu cô ta lại làm điều gì xấu xa với gia đình mình thì sao? Thì anh biết thế, nhưng mà đứa bé đấy thì làm gì có tội đâu em. Thì anh cũng chỉ muốn tốt cho đứa bé đấy thôi. Anh chỉ muốn là mai này đứa bé đấy sinh ra nó khỏe mạnh thôi. Chứ bây giờ cứ ở trong đấy thế này thì cũng môi trường nó cũng không sạch sẽ nữa. Ở trong đấy thì còn không tốt cho mẹ với để dưỡng thai nữa. Thôi, em không đồng ý đâu. Anh đừng nói nhiều nữa. Thì em cứ suy nghĩ lại đi. Em không suy nghĩ cái gì hết. Bây giờ em nhất quyết là không thả cô ta ra đâu. Em đã nói rồi, từ nãy em đã nói rồi. Anh đừng có mà về nói khuyên em cái gì nữa. Đã bảo rồi. Chắc là anh có ý với cô ta phải không? Nếu mà anh muốn đi ở với cô ta ấy, thì anh cứ nói với em. Thì Không cần phải vòng vo nói đi đâu nhiều đâu. Thì không phải thế đâu em ạ. Anh cũng chỉ muốn tốt cho đứa bé thôi mà. Thì anh cũng mong em là suy nghĩ lại thôi. Chứ Em không anh suy nghĩ cũng gì làm hết. gì có tình cảm với cô gái đấy đâu. Qua thì anh muốn tốt cho đứa bé thôi. Thế bây giờ anh xin thả cô ta ra xong là anh đưa về nhà để chăm sóc à? Thì anh cũng đã nói từ đầu rồi, thì cứ cho cô ấy về nhà cô ấy thôi. Với tính cách của cô ta thì cô ta không về nhà ở đâu. Bây giờ không nói nhiều nữa. Anh cứ để cô ta ở trong đấy đi. Xong làm hàng tháng anh chu cấp tiền cho cô ta là được rồi. Thì ở Bây giờ trong không đấy cần phải nói xin cái gì thả ra đâu. Em không đồng ý đâu. Em đã vất vả bao lâu nay bây giờ mới bắt được cô ta vào đấy. Bây giờ anh lại bảo là thả cô ta ra. Em không đồng ý đâu. Các con bên kia sao Anh đừng có nói nhiều nữa. nói chuyện như kiểu nào như kiểu như cãi nhau. Bố sang bên đấy xem. Đây các con cũng vừa về, sao thế nói cái chuyện gì thế, tiếng to to thế này. Bố ơi, anh Tư bảo là bảo con nữa lên trên kia đi xin thả cô gái đấy ra để đưa về nhà chăm sóc ấy. Chắc là anh ấy định đưa về đây để ở với bố con mình đấy. Không phải thế đâu bố ạ. Con cũng chỉ muốn là cô ấy cũng đang mang thai ấy, thì ở trong đấy môi trường không sạch sẽ, không tốt nữa. Thì con cũng muốn mình rút đơn để cho cô ấy về nhà để chăm sóc con ấy. Chăm sóc bản thân để thai nó phát triển tốt hơn mà bố. Thôi bây giờ hai con ạ, giờ con cũng vừa mới về thôi, cái chuyện đấy mình cứ để từ từ đã, mình không tính vội đâu. Từ nãy đến giờ anh ấy cứ khuyên con bảo là đi thả cô gái kia ra đấy. Con thấy bực quá con không chịu được. Thì anh cũng chỉ muốn tốt cho đứa bé đấy thôi. Thôi con lại đứa bé cũng thế thôi. Bây giờ cái chuyện đấy là các con cứ để từ từ đã, nghiên cứu đã, xem đã thì mới được. Đương nhiên nó hồi hộp lên mà đi thả ra thì cũng không được đâu. Cái pháp luật nó còn trách mình đấy. Chắc là anh Tư thấy thương cô gái kia ở trong đấy vất vả hay sao. Nên là mới bảo là xin con để đi thả. Con không đồng ý đâu. Thì anh cũng chỉ muốn bảo em là với anh đi bàn xem có được không thì mình đi rút đơn kiện thôi mà. Nếu mà anh muốn đi thì anh khác đi, em không đi đâu. Thôi con ạ, cái đơn kiện kia là cứ từ từ đã, để nó mai tính sau. Bây giờ không nên là đi rút luôn đâu. Bây giờ còn để công an nó còn nghiên cứu, nó còn điều tra là cái nọ cái kia đã. Thì cái lúc đấy công an có thấy nó thấy trả lời xong mình thì rút đơn thì mới rút thôi. Bây giờ mình cứ để nghiên cứu để công an nó làm thế nào nữa.
còn khai ra thế nào thế kia không thì ngày mai thì mới biết được. Bây giờ cứ sùm là bảo đi thế là rút đơn là để ra thì cũng không được đâu con ơi. Riêng con là con không đồng ý đi rút đơn đâu. Bố với anh Tư tính nào thì tính. Con đã vất vả như thế nào rồi, bây giờ vừa mới bắt được cô ta vào thì bây giờ lại bảo là đi rút đơn để mà thả cô ta ra. Nếu mà cô ta là người tốt thì con còn suy nghĩ. Chứ bây giờ cô ta là người xấu, đã làm bao nhiêu chuyện với gia đình mình rồi. Mà bây giờ anh Tư lại còn muốn bảo là đi rút đơn để thả cô ta ra. Các con cứ bình tĩnh đi, đừng cãi nhau thế này đâu. Gia đình mình vừa mới đoàn tụ lại thì mình cứ phải giữ cái bình tĩnh. Thôi, con là con nói rồi, con không đồng ý đâu. Con cứ ngồi đây nói chuyện đã. Bây giờ tính thế nào bố? Mà giờ bố cũng tính như thế thôi, cái chuyện gì như con dâu đã vừa nói. Mình đừng có mà sùn tức là đấy để mà thả ra nhanh quá không được. Thì còn pháp luật thì nó bảo là mình bao thế nọ thế kia thì nó xảy ra việc phá xử bên ngoài, tức là mình công an nó không phù hộ mình rồi. Đấy con ạ, tức là bố cũng tính rồi, nếu đứa con gái kia cái thai kia là phải cháu của mình đấy, thì mình cũng muốn thả ra để bên ngoài cho nó ổn định, cái thai nó an toàn. Nhưng mà đứa con dâu nó là như thế, nói như thế này thì mình cũng từ từ để xem đã con ạ. Vâng, thì con cũng mấy bàn với vợ con bảo là xem gia đình thì có thể đi rút đơn kiện để cô ấy ra ngoài để tự chăm sóc bản thân không. Chứ con thấy rằng nếu mà cô ấy ở trong đấy thì cũng không tốt cho đứa bé. Thì đứa bé đó còn nhỏ, nó cũng không có tội gì đâu bố ạ. Vâng, bố cũng nghĩ như thế, vì cái đứa nó có thai thì ở đấy sợ nó thai là không an toàn nữa, thì nếu cứ để đơn thì ra thì nó ở bên ngoài thì nó thai nó an toàn hơn. Vâng, thì con cũng nói với vợ con như thế, nhưng mà vợ con thì lại cũng không nghe. Thì vợ con cũng cứ nói căng lên thì con cũng chịu thôi. Bây giờ cứ phải chờ xem để mai vợ con xem thế nào, xem Vâng. cô ấy có đồng ý không. Vâng, vì con dâu nó cũng thời gian nó cũng vất vả, nhiều đi vất vả nhiều quá, nhưng mà giờ con dâu nó cũng nghĩ như thế, nói như thế nó cũng từ lúc cũng sai đến lúc cũng đúng rồi. Thưa con ạ, cái chuyện này là con cứ bình tĩnh đã, để hôm nào thật là bố sẽ nói chuyện với con dâu, hai bố con nói chuyện sau. Dạ vâng, thế thì cứ để cho vợ con bình tĩnh đã bố ạ. Vâng, Bây giờ con đi rửa rau. vâng, thế con đi rửa rau.